công viên hồ điều hòa Phùng Khoang trên địa bàn phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, nhiều năm nay bị bỏ hoang. Bên ngoài thì quây tôn kín mít, khuôn viên cỏ dại mọc um tùm, một số hạng mục được đầu tư đã xuống cấp. Theo quy hoạch, công viên hồ điều hòa Phùng Khoang có tổng diện tích 11,8 ha, trong đó riêng mặt hồ rộng trên 7 ha, còn lại là cây xanh cảnh quan. Động thổ xây dựng từ năm 2016, dự kiến hoàn thành vào năm 2017. Nhưng đến nay, dự án vẫn trong tình trạng cửa đóng then cài. Một không gian xanh mát bị bỏ hoang lãng phí, trong khi người dân trong khu vực đông đúc lại đang thiếu nơi để nghỉ ngơi thư giãn.